Đã là người lớn thì lúc trẻ con ai chả thích trò chơi điện tử, không thích mới là lạ. Và lớn rồi nhiều người vẫn xoay ngang điện thoại, vẫn chơi điện tử một cách bình thường. Từ xưa thì có trò chơi 4 nút, xong thì có cái game cầm tay màu vàng, rồi mấy game trên máy tính khiến ngồi cả tiếng, cả ngày, cả mấy ngày không chịu về. Ông nào nghĩ ra trò chơi điện tử mà lại hay thế nhỉ? Ai là người đã phát minh ra trò chơi điện tử? Nếu phải chọn một người xứng đáng nhất để gọi là cha đẻ của trò chơi điện tử thì cái tên được nhắc đến nhiều nhất chính là Ralph Baer. Ông không phải là một game thủ, cũng không mơ làm trong ngành giải trí. Ông chỉ là một kỹ sư điện tử, quen làm việc với radar, vũ khí và các thiết bị quân sự. Chính vì vậy, ý tưởng của ông Baer nghe rất lạ. Giữa lúc cả thế giới coi TV chỉ là một cái hộp để xem tin tức, phim ảnh, ông lại hỏi một câu rất ngây thơ nhưng cực kỳ quan trọng với lịch sử. Tại sao TV chỉ để xem mà không để chơi được? Câu hỏi ấy nếu rơi vào đầu người khác có thể chỉ là thoáng qua rồi biến mất. Nhưng với ông Baer, nó bám giết lấy ông. Năm 1966, ông này đã bắt tay vào thử nghiệm. Không có kinh phí lớn gì đâu, cũng không có những phòng game, bởi làm gì đã có khái niệm game. Chỉ là những mạch điện thô sơ và một vài đồng nghiệp tò mò cùng làm với ông. Sau nhiều lần thử sai, ông đã tạo ra một thiết bị cho phép hiển thị hình ảnh đơn giản trên TV và cho người dùng điều khiển bằng tay. Năm 1972 thì thiết bị ấy đã được thương mại hóa. Đây chính là máy chơi game đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Máy chơi game này có tên là Odyssey. Nếu nhìn cái máy Odyssey bằng cái con mắt ngày nay, nhiều người sẽ bật cười. Hình ảnh nó chỉ là một vài vạch sáng, không màu mè và cũng không có âm thanh. Nhưng giá trị của nó không nằm ở đồ họa, mà nằm ở một điều mang tính cách mạng. Lần đầu tiên con người tương tác với một thứ xuất hiện trên màn hình TV, không còn ngồi xem thụ động nữa. Từ khoảnh khắc ấy, con người bắt đầu muốn điều khiển thế giới ở trên màn hình. Vì vậy khi nói ai là người phát minh ra trò chơi điện tử, giới nghiên cứu thường đặt tên ông Ralph Baer ở vị trí trung tâm. Ông không làm ra máy chơi game hay nhất, nhưng ông là người mở ra cánh cửa đầu tiên. Còn người mang game ra đời sống và biến nó thành tiền là Nolan Bushnell. Ông sáng chế ra trò chơi gọi là Pong. Trò này thì ra đời vào năm 72. Trò này chỉ có 2 thanh gạt và một quả bóng vuông, nhưng Pong lại cực kỳ phù hợp với quán bar và giải trí. Người ta vừa uống bia, vừa chơi, vừa cười nói. Máy Pong thì nhét xu vào được, và cái máy này nhét được đến mức mà bị kẹt tiền bởi vì nó quá chạy. Từ Pong thì ông Bushnell đã lập ra Atari. Lần đầu tiên trò chơi điện tử không chỉ là phát minh mà trở thành một ngành kinh doanh. Và từ đây, trò chơi điện tử đã bước khỏi phòng khách, ra phố và ra xã hội. Và thực sự nó đã gây nghiện, trở thành một trào lưu. Vào những năm 1970-1980, game còn đơn giản nhưng cực kỳ gây nghiện. Giai đoạn này thì trò chơi điện tử giống như trò chơi dân gian thời công nghiệp. Không có cốt truyện, cũng không có triết lý sống, cũng chẳng cần phải giải thích dài dòng. Game lúc đó chỉ xoay quanh một câu hỏi rất bình thường, đó là chơi có vui hay không? Và câu trả lời thường là vui đến mức nghiện và không dứt ra được. Những cái tên như là Pong hay là Pac-Man đều có chung một đặc điểm. Luật chơi rất đơn giản đến mức nhìn là hiểu ngay, không có mở đầu, không có đoạn kết. Người chơi bước vào trò chơi, thua thì được chơi lại. Chính cái sự lặp lại ấy tạo ra cảm giác gây nghiện rất mạnh. Mỗi lần thua là một lần tự nhủ, thêm ván nữa thôi, rồi ván sau lại kéo thêm vài ván nữa. Game thời này chỉ là cuộc chiến của phản xạ, kiên nhẫn. Bước ngoặt lớn xảy ra khi Nintendo bước lên sân khấu. Nintendo đã làm một việc rất quan trọng. Họ mang game về phòng khách gia đình, và quan trọng hơn, họ mang nhân vật vào game, tức là có hồn, có cốt truyện. Lần đầu tiên người chơi không chỉ điều khiển một khối hình hay là một con tàu vô danh, mà điều khiển một ai đó. Ví dụ như là Mario, là Zelda, những cái tên nghe rất đời, rất gần và nghe có hồn hơn hẳn. Từ khoảnh khắc đó thì game bắt đầu thay đổi bản chất. Nó không còn là điểm số hay là cách sống sót càng lâu càng tốt. Game trở thành một hành trình. Người chơi nhớ nhân vật, nhớ bản đồ, nhớ từng đoạn nhạc nền lặp đi lặp lại mà nghe mãi không chán. Game bắt đầu có linh hồn và người chơi bắt đầu gắn bó cảm xúc của mình vào game. Đến thập niên 1990 thì game lại diễn ra thêm một bước ngoặt nữa. Khi công nghệ đồ họa 3D xuất hiện, trò chơi điện tử bắt đầu mơ đến những giấc mơ lớn hơn. Nó không muốn chỉ là trò chơi nữa, nó muốn trở thành một thế giới hoàn chỉnh. Và người giúp game tiến gần đến giấc mơ đó chính là Sony với hệ máy nổi tiếng PlayStation. PlayStation mang đến một cảm giác rất khác. Game không chỉ còn dành cho trẻ con, nó trưởng thành hơn, người lớn hơn, phức tạp hơn, nhiều cảm xúc hơn. Người chơi không chỉ chơi mà đắm mình trong thế giới ảo. Camera có thể xoay, nhân vật có chiều sâu, câu chuyện có mở đầu, có cao trào, có kết thúc. Game lúc này bắt đầu học cách kể chuyện giống điện ảnh, thậm chí có những lúc còn làm tốt hơn phim vì người chơi tự mình sống trong câu chuyện đó. Ở giai đoạn này, game trở thành nơi để con người trốn khỏi đời thực, không phải trốn theo nghĩa tiêu cực mà là tìm một không gian khác để sống, để thử những vai trò mà ngoài đời không có cơ hội trải nghiệm.
game không còn là trò chơi nữa, nó trở thành phương tiện kể chuyện và giải tỏa cảm xúc. Bước sang thế kỷ 21, trò chơi điện tử chính thức bước vào thời kỳ đế chế. PlayStation một lần nữa khẳng định game không còn là ngành phụ bên lề. Doanh thu của game vượt qua cả điện ảnh và không ai còn dám coi thường nó nữa. Rồi Internet xuất hiện phổ biến hơn, nó làm thay đổi hoàn toàn cách con người chơi game. Người chơi không còn ngồi đơn độc trước màn hình, họ chơi cùng nhau, nói chuyện với nhau, hợp tác, cãi nhau, thậm chí là yêu nhau ở trong game. Game trở thành không gian xã hội, với nhiều người, đó là nơi có bạn bè, có cộng đồng, có cảm giác thuộc về một thế giới nào đó. Game lúc này không chỉ bán sản phẩm, mà còn bán trải nghiệm kéo dài hàng giờ. Người chơi sẵn sàng đầu tư thời gian, tiền bạc, rất nhiều tiền bạc và cảm xúc. Game đã trở thành một ngành công nghiệp khổng lồ, vận hành nghiêm túc, có chiến lược và có văn hóa riêng. Rồi smartphone xuất hiện và game lại là một cú chuyển mình ngoạn mục. Game không chỉ còn nằm trong phòng khách hay là trên bàn máy tính nữa. Nó chui thẳng vào túi quần và người ta không nhất thiết phải đến một chỗ nào đó để chơi game, bởi vì chỉ cần có điện thoại, chỉ cần vài phút rảnh là có thể chơi. Tác động của điều này là chưa từng có. Hàng tỷ người trên thế giới lần đầu tiên chơi game, dù trước đó họ chưa từng nghĩ mình là game thủ. Game trở thành thói quen hàng ngày, giống như uống cà phê buổi sáng hay lướt mạng xã hội trước khi đi ngủ. Chơi nhanh, chơi ngắn nhưng chơi rất đều. Từ đây, ranh giới giữa người chơi game và người không chơi game gần như biến mất. Game trở thành một phần của đời sống hiện đại, len lỏi vào từng khoảnh khắc thời gian nhỏ trong ngày. Sau đây là một số sự thật thú vị về game. Doanh thu ngành trò chơi điện tử toàn cầu hiện ở mức hơn 180 đến 200 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, cao hơn cả điện ảnh và âm nhạc cộng lại. Nói cách khác, game không còn là đứa em út trong ngành giải trí, mà là ông trùm thực sự của ngành công nghiệp giải trí toàn cầu. Kỷ lục liên quan đến máy chơi game đó là máy chơi game PlayStation 2, bán được hơn 155 triệu máy. Con số này nhiều hơn dân số của khá nhiều quốc gia trên thế giới. Nói tóm lại, loanh quanh khoảng top 10 quốc gia đông dân nhất trên thế giới. Một cái máy chơi game, nhưng mức độ phổ cập thì ngang với một nền văn minh thu nhỏ. Game bán chạy nhất lịch sử là game nào? Trò chơi bán chạy nhất mọi thời đại đó là Minecraft. Trò này thì bán được hơn 300 triệu bản. Đồ họa vương vức, nhìn như xếp gạch trẻ con, nhưng lại trở thành game bán chạy nhất lịch sử loài người. Điều này cho thấy game hay không chỉ là game đẹp hoặc không bắt buộc phải là game đẹp, mà quan trọng nằm ở tự do và sáng tạo. Kỷ lục về giải đấu có tiền thưởng thì đó là giải International của Dota 2, từng có quỹ tiền thưởng hơn 40 triệu đô la Mỹ trong một mùa, cao hơn nhiều những giải thể thao truyền thống danh giá. Ngồi chơi game lên đến đỉnh cao, thu nhập không thua vận động viên thể thao chuyên nghiệp, hoặc thậm chí là hơn rất nhiều môn thể thao chuyên nghiệp. Và kỷ lục cuối cùng, hiện nay khoảng 3,3 tỷ người trên thế giới chơi game, tức là con số chiếm khoảng 40% dân số toàn cầu. Game không còn là thú vui của trẻ con, mà là một trong những văn hóa phổ biến, giống như xem phim, nghe nhạc hay dùng mạng xã hội. Ngày nay, game, trò chơi điện tử, là thể thao điện tử, là văn hóa, là cộng đồng, là nơi để sáng tạo. Nó khiến con người khóc, cười, tức giận, suy nghĩ, làm giàu, có khi lại mất tất cả. Và tất cả bắt đầu từ một câu hỏi rất ngây thơ của ông Ralph Baer hơn một nửa thế kỷ trước. Câu chuyện của game trò chơi điện tử suy cho cùng là câu chuyện về con người muốn tương tác, muốn kiểm soát, muốn sống thêm một cuộc đời khác. Và có lẽ vì thế, dù công nghệ có thay đổi như thế nào, game vẫn sẽ còn ở lại rất lâu với chúng ta.